Những con mắt của tác giả Phan Trung Hiếu. Lúng liếng trên cây, muôn vàn mắt lá, chân có mắt cá, để dò đường đi. Muốn bắt cá gì, phải nhờ mắt lưới. Mắt bão hay thổi, chả ai chơi cùng. Đứng xếp thành hàng, mắt che mắt nứa. Còn cái ô cửa là mắt ngôi nhà. Mắt của người già thường hay đeo kính, lấp la lấp lánh, tít tận trời cao. Là mắt ông sao, suốt đêm nhấp nháy. Tìm mãi chả thấy mắt mình ở đâu. Cái gương ngó vào, long lanh mắt bé. Những con mắt của tác giả Phan Trung Hiếu. Lúng liếng trên cây, muôn vàn mắt lá, chân có mắt cá, để dò đường đi. Muốn bắt cá gì, phải nhờ mắt lưới. Mắt bão hay thổi, chả ai chơi cùng. Đứng xếp thành hàng, mắt che mắt nứa. Còn cái ô cửa là mắt ngôi nhà. Mắt của người già thường hay đeo kính, lấp la lấp lánh, tít tận trời cao. Là mắt ông sao, suốt đêm nhấp nháy. Tìm mãi chả thấy mắt mình ở đâu. Cái gương ngó vào, long lanh mắt bé. Những con mắt của tác giả Phan Trung Hiếu. Lúng liếng trên cây, muôn vàn mắt lá, chân có mắt cá, để dò đường đi. Muốn bắt cá gì, phải nhờ mắt lưới. Mắt bão hay thổi, chả ai chơi cùng. Đứng xếp thành hàng, mắt che mắt nứa. Còn cái ô cửa là mắt ngôi nhà. Mắt của người già thường hay đeo kính, lấp la lấp lánh, tít tận trời cao. Là mắt ông sao, suốt đêm nhấp nháy. Tìm mãi chả thấy mắt mình ở đâu. Cái gương ngó vào, long lanh mắt bé.